Thì tất cả những cái chiếc BlackBerry mà mình giới thiệu cho bạn trong những cái video clip của mình trên cái channel này thì đều là những cái chiếc máy BlackBerry mà mình sở hữu. Rồi, chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với cái channel của mình. Thì ngày hôm nay của các bạn thế nào? Mọi thứ có ok và suôn sẻ hay không? Tuy nhiên thì đối với mình thì hôm nay là một ngày hết sức đặc biệt, bởi vì mình đã có được một cái chiếc máy BlackBerry mà mình ngày đêm mong mỏi và khao khát. Nó là một trong những cái chiếc mà mình tìm kiếm khá là lâu. Thì khi nói đến đây và khi nhìn tiêu đề cũng như là nhìn cái hộp xa xa này kia thì các bạn cũng biết mình đang nói tới cái chiếc BlackBerry nào. Thì đó là cái chiếc BlackBerry 8700 Ruger, hay còn gọi là 8700 RA. Đây là một trong những cái dòng BlackBerry 87 do nhà mạng Ruger phân phối. Mình thích Ruger cũng như là Ruger AT&T. Thì cái hướng sưu tập của mình như mình đã chia sẻ rất nhiều lần, đó là những cái chiếc máy BlackBerry từ 87 trở xuống, xoay quanh hai nhà mạng Ruger và Ruger AT&T. Thì mình cũng đang hoàn thiện dần cái bộ sưu tập của mình, thì mong sớm sẽ có được một cái bộ sưu tập ưng ý. Như mình đã chia sẻ thì cái việc mà sở hữu và có được một cái chiếc máy BlackBerry mà bạn khao khát tìm kiếm từ rất là lâu, thì khi có được nó, cái cảm giác của bạn phải nói là hết sức là sướng, hết sức là phê. Thì trong cái video clip ngày hôm nay thì mình muốn chia sẻ cái cảm xúc đó, chia sẻ xem bên trong cái chiếc máy BlackBerry 8700 Ruger này nó có những cái thành phần phụ kiện như thế nào. Thì đây là em nó hết sức là đẹp và hết sức là sexy. Mình rất thích cái việc mà Ruger họ chăm sóc cho những cái sản phẩm mà họ phân phối ra. Đặc biệt là những dòng BlackBerry nó đều có hộp, đều có cái tông màu chủ đạo mà đỏ trắng rất là đẹp và hết sức là sexy. Đấy, thì đó cũng là một trong những lý do vì sao mà mình thích BlackBerry, và thích đặc biệt là những cái dòng BlackBerry mà do nhà mạng Ruger phân phối. Đấy, mình sẽ không làm mất thời gian của các bạn nữa, sẽ tiến hành mở hộp thôi. Tuy nhiên mình sẽ giới thiệu sơ qua. Thì như bạn thấy là trên vỏ hộp của nó sẽ có hai thứ tiếng. Thứ nhất là đó là tiếng Anh, và thứ hai đó là tiếng Pháp. Cả những cái phần trên cũng vậy, phần trên nó là tiếng Anh và phần dưới phần trên nó là tiếng Anh và phần dưới nó là tiếng Pháp. Thì khá là đặc trưng cho những cái sản phẩm của nhà mạng Ruger hay là Ruger AT&T phân phối. Bởi vì Canada thì nó có hai vùng, một vùng nói tiếng Anh và một vùng nói tiếng Pháp, cho nên nó có cái cách design hai ngôn ngữ như vậy. Thì tí xíu nữa mình sẽ mở vào bên trong thì các bạn cũng sẽ thấy cái điều đó. Bởi vì mình cũng đã tò mò và mình khui ra rồi, dễ gì mà đợi đến bây giờ. Tuy nhiên thì mình cũng muốn làm cái video này để cho những bạn nào mà chưa biết được trong cái chiếc BlackBerry 8700 Ruger Full Box nó có gì thì sẽ chia sẻ với các bạn. Rồi, ok, thì khi chúng ta gỡ cái chiếc áo hầm này ra thì sẽ là một cái chiếc hộp 7 màu rất là quen thuộc đối với những cái dòng 87 trước đây. Và cái chiếc hộp 7 màu này bên cái phần bên tay phải của nó thì sẽ có cái tem email, và chắc chắn là chiếc máy nó sẽ trùng cái tem email cũng như là thông số trên hộp rồi. Mình make sure như vậy. Ok, thì khi mở một cái chiếc máy BlackBerry, mở hộp với chiếc máy BlackBerry ra thì như mình nói là bên trong của nó đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu đến cái tập sách hướng dẫn sử dụng. Thì mình có một cái điều hết sức là hay là hụt hẫng, là nếu mà những cái quyển sách hướng dẫn sử dụng này hay là những cái tờ brochure này mà được thiết kế với cái tông màu là đỏ trắng nữa thì phải nói là hết sức tuyệt vời. Tuy nhiên ở đây thì nó mặc dù design riêng cho là dòng 87R, cụ thể là nhà mạng Ruger, tuy nhiên là nó có cái màu xanh này thì nó có vẻ là không sexy cho máy. Tuy nhiên nó vẫn có thơm, vẫn thơm mùi giấy mới mọi thứ. Mình có một sở thích khá là lạ là thích ngửi cái mùi giấy, ngửi cái mùi hộp của những cái chiếc BlackBerry Full Box, nó hết sức là gây nghiện. Đấy, thì như chúng ta thấy là cái đầu tiên chúng ta có một cái Start Me Up. Thì cái này giúp bạn có thể thao tác nhanh cũng như là những cái thao tác mà khi bạn sử dụng cái chiếc máy BlackBerry 8700R đầu tiên. Thì chúng ta có thêm một cái tập sách hướng dẫn nữa. Thì như mình nói ở đây thì nó có 4 cuốn, trong đó có 2 cuốn tiếng Anh và 2 cuốn tiếng Pháp. Một cuốn là tip, những cái tip hướng dẫn sử dụng nhanh cho BlackBerry 8700, và một cái Star Guide, những cái hướng dẫn chi tiết hơn. Và cuối cùng đó là một cái đĩa để cài PDM. Đây là 2 cuốn tiếng Anh và 2 cuốn tiếng Pháp. Đấy, tổng cộng là 4 cuốn. Đấy, khá là kỹ lưỡng. Khách hàng của mình cụ thể là ở Canada.
Thì cái chiếc máy này không phải là made in Canada, mà nó chỉ là made in Mexico thôi, và có date là 2008, cũng hơn 10 năm rồi. Thì để có được một cái chiếc máy hơn 10 năm và vẫn còn mới như vậy thì mình nghĩ là ở thời điểm hiện tại không phải là điều dễ dàng, cho nên là nó made in Canada hay là made in Mexico 2005, 2007, 2008 gì đó thì mình cũng mua ngay. Và mình nghĩ là anh em cũng đồng chung quan điểm với mình, bởi vì 8700 Roger là một trong những cái icon trong cái bộ sưu tập của đa số những anh em yêu mến luxury tại Việt Nam. Đấy, thì đây là cái chiếc máy như mình thấy nó vẫn còn siêu vàng đỏ. Tuy nhiên mình sẽ đạn nó sang một bên để đi tiếp những cái thành phần phụ kiện bên trong của nó bao gồm những gì. Thì đầu tiên chúng ta có một cái cọng dây mini USB ở đây. Tiếp theo chúng ta có một cái holster nhựa. Như mình nói là mình rất ghét những cái holster nhựa của những cái dòng từ 729, từ đầu 6 trở lên, bởi vì đa phần khi chúng ta sử dụng thì cái phần cạnh của nó sẽ miết vào cái mặt lưng, cái cạnh lưng của những chiếc máy thì làm nó dễ bị trầy và xây sát, cho nên mình rất là ghét và mình hầu như là không sử dụng. Thì có những cái dòng 87 sản xuất riêng cho thị trường Đức thì mình thấy là nó không phải là cái holster nhựa này mà nó là một cái bao da holster, thì mình thích cái dạng bao da nó hơn. Thì mình nghĩ là các bạn khi mà chơi Luxury 8700 thì cũng thích cái loại bao da đó hơn là cái dạng holster nhựa này. Đó, thì tiếp theo chúng ta có một cái tai nghe, một cái chân đầu sạc, bởi vì lúc trưa mình mở ra mình không nhét vào đủ cho nên mình để ra ngoài. Thì ở đây chúng ta có một cái cục sạc với 3 cái đầu khác nhau phù hợp cho từng thị trường. Và cuối cùng đó là một cái cục pin, đây là dạng pin trần, dạng pin trơn, nó không có sọc. Và cũng có bầu rồi, sắp có bầu rồi, mình bóp thấy có vẻ cũng có bầu khoảng 3 tháng rồi. Thực ra cũng không trách được, bởi vì cái chiếc máy này được sản xuất năm 2008 mà đến tận hôm nay vẫn còn ở tình trạng new, thì mình nghĩ là cái cục pin của nó có bầu mới 3 tháng cũng không có điều gì là lạ. Bởi vì cái chiếc Docomo 8707 Docomo của mình thì khi mà ship về thì cục pin nó gần như là muốn nổ rồi. Đấy, thì bên trong là cái hộp rỗng, thì như mình thấy là cái hộp của nó có dạng màu xám cũng hao như là cái khay đựng hộp của Docomo 8707 Docomo, nhìn rất là đẹp. Rồi, ok, chúng ta sẽ đi đến cái nhân vật chính, đó là cái con BlackBerry 8700 Roger. Thì như mình cầm ở đây là một trong những cái con BlackBerry mà mình nghĩ là rất nhiều anh em sưu tầm BlackBerry khao khát được sở hữu. Thì mặc dù nó chỉ là made in Mexico thôi, nhưng mà mình nghĩ là đến thời điểm hiện tại thì tìm Mexico hay Canada gì không phải là dễ. Mình nói điều này rất nhiều lần để khẳng định với các bạn rằng ở thời điểm hiện tại để tìm một con BlackBerry cổ không phải là điều dễ dàng, đặc biệt là những cái chiếc BlackBerry thuộc dòng do nhà mạng Ruger hay Ruger Identity phân phối. Đấy, thì cái chiếc BlackBerry 8700 R này còn cái tình trạng là gần như là new, vẫn còn siêu màn như bạn thấy là cái siêu màn đỏ này. Tuy nhiên cái siêu màn này thì seller họ cũng đã gỡ ra để test máy rồi, thì mình quên dặn cái điều này cho nên họ đã gỡ ra và họ đã dán lại, thì không thành vấn đề, với bên máy gần như là không tì vết. Thật ra là không tì vết luôn chứ không phải là gần như là. Thì màu xanh đen đậm này rất là đẹp, nhìn rất là phê. Thì men vẫn còn men lòng, nhìn rất là mới như mình thấy ở đây. Và cái chân sạc như mình thấy là chân sạc vẫn còn sáng cho. Đấy, chân sạc vẫn còn sáng cho, mọi thứ vẫn còn rất là hoàn hảo. Thì do là made in Mexico cho nên cái phím của nó là phím phép rất là đặc trưng cho những cái chiếc máy made in Mexico đời sau. Đấy, thì cái vách ngăn của lo thì nó là dạng bầu chứ không phải là dạng thanh ngang như là 205. Thì mình thấy nhiều anh em chia sẻ như vậy, thì thật ra nó cũng giống như vậy. Đấy, thì máy còn rất là thơm mùi máy mới, mọi thứ đều rất là hoàn hảo. Thì như mình nói là khi mà sở hữu được một cái con máy BlackBerry mà mình khao khát từ lâu thì đó là một điều hết sức là tuyệt vời, và mình muốn chia sẻ cái cảm xúc cũng như là những cái điều tuyệt vời đó đến các bạn chơi BlackBerry, đặc biệt là những anh em đã theo dõi cái channel này từ đầu đến giờ. Thì đó là một trong những cái mục đích mình lập nên cái channel này cũng như là cái fanpage, để chúng ta có nơi giao lưu, trao đổi và chia sẻ với nhau và những cái con máy BlackBerry và những cái bộ sưu tập của mình. Rồi, thì cái video này cũng khá là dài rồi, cũng gần 10 phút rồi, thì nói cũng lan man
rất là nhiều rồi. Và mục đích của mình cũng chỉ tóm lại đó là chia sẻ với các bạn cái cảm xúc, chia sẻ với các bạn cái con máy BlackBerry 8700 Ruger, một cái chiếc máy huyền thoại mà nhiều anh em khao khát được sở hữu. Rồi, thì mình hy vọng trong thời gian tới sẽ có nhiều những cái chiếc máy BlackBerry hơn, những cái chiếc máy thú vị hơn để có thể quay video clip và chia sẻ với mọi người. Và mình cũng mong là mình cũng sớm tìm được những cái em BlackBerry do nhà mạng Ruger hay Ruger AT&T phân phối tiếp theo, chẳng hạn như là 7780, 6280 đấy. Thì mình tin là với sự kiên trì cũng như là cái sự đam mê của mình thì mình sẽ sớm tìm được những cái em BlackBerry mà mình mong muốn. Và mình cũng chúc các bạn là cũng sẽ có được những cái kiên trì cũng như là động lực cũng như là những cái đam mê để mau chóng sở hữu được những cái em máy BlackBerry mà các bạn mong muốn. Thì tất cả những cái chiếc BlackBerry mà mình giới thiệu cho bạn trong những cái video clip của mình trên cái channel này thì đều là những cái chiếc máy BlackBerry mà mình sở hữu, không phải là hàng mượn hay là đi thuê ở đâu cả. Mọi thứ đều là original owner, nghĩa là nói vắn tắt đó là cái hàng chính chủ, mang tên chính chủ của mình, không phải là hàng mượn, không phải là hàng đi thuê ở đâu hết. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã nghe mình nói liên thiên rất là dài rồi, cũng hơn 10 phút rồi. Thì hẹn gặp lại các bạn trong các video clip tiếp theo và hy vọng sẽ có nhiều điều thú vị sớm nhất để chia sẻ với các bạn. Chào các bạn.